Ông cố tôi từng nói đàn áp là động lực duy nhất của phản kháng. Ở thời đó, sở dĩ ông làm nghề đạo mộ cũng là do bất đắc dĩ. Người đời đều biết trộm mộ chia phái Mô Kim và Phát Khâu, nhưng lại ít ai biết còn thêm hai phái khác là Bàn Sơn và Tá Lĩnh. Còn câu chuyện hôm nay tôi kể chính là chuyện của ông cố tôi, Chá Cô Tiếu. Năm đó, ông giả làm đạo sĩ, tìm kiếm tiên dược trong ngôi mộ cổ nào đó ở vùng Hồ Nam. Năm đó, mạng người rất rẻ mạt. Ăn trộm bản đồ kho báu của ông. Tìm thấy mộ thật chưa? Chúng tôi không cố ý đâu. Ông có hỏi cậu cố ý hay không à? Ông hỏi cậu có tìm thấy mộ chưa? Chưa tìm thấy. Thấy tiền mờ mắt, lợi dụng thời cơ. Thấy báu vật là trộm. Thấy đàn bà là nhũn chân. Ở trên núi này, loại người như vậy có một mình ông là đủ rồi. Bản đồ kho báu đã dâng đến tận miệng anh rồi. Tại sao không tìm thấy? Dân chúng tôi không biết cách tìm mộ. Khó tìm được mộ thật. Sao? Không biết cách tìm mộ, khó tìm thấy mộ thật. Khôi tinh điểm Phát Khâu, Tá Lĩnh gặp chân tông. Để tình cậu dành trả lời, cho cậu cơ hội cuối nói tiếng người. Mộ nhà Nguyên này quá tà môn. Mô Kim hiệu quý, Phát Khâu thiên quan, Bàn Sơn đạo nhân, Tá Linh lực sĩ. Chỉ khi tập hợp đủ các cao thủ đạo mộ hàng đầu này mới có thể trộm được. Vậy cậu là phái nào? Tôi không thuộc môn phái nào cả. Cái gì cũng không phải. Còn không chết đi. Cậu muốn chọc tức tôi phải không? Đại soái bớt giận. Anh giết hết bọn họ. Ai dẫn chúng ta đi tìm mộ Đan Cung đây? Cũng phải. Đại soái, Trần gia thủ lĩnh núi Thường Thắng thuộc phái Tá Lĩnh còn gì? Hay là Trần Ngọc Lâu? Cậu tưởng tôi không muốn tìm hắn à? Hắn là kẻ đạo mộ chuyên nghiệp, đôi mắt cũng lợi hại, nhưng tìm hắn ít nhất phải trả hắn số này. Vậy làm sao? Đều tại tấm bản đồ rách này. Xem cũng không hiểu. Cái quái gì đây chứ? Đại ca, đây là mộ giả. Mộ thật ở trên. Lấy quan tài này làm mốc, đi về hướng Tây Bắc 3 thước 1 tấc. Cơ quan mở huyệt. Ở đó gom 11 con rết xếp thành thang, vào hang lấy hàng. Đi mau, dân. Chưởng quầy, La Lão Quai ở Trấn Châu khi nãy gửi thiệp mời đến, mời anh đến đó ôn chuyện. Ôi, tên quân Việt này tìm tôi có việc gì? Nói gì mà có bản đồ kho báu của Tiên Cung Đan Đô, muốn hợp tác với chúng ta đào mộ lấy hàng. Tiên Cung Đan Đô, tên này xưa nay chỉ làm chuyện có lợi. Có chuyện tốt như vậy lại tìm đến núi Thường Thắng chúng ta, chắc chắn không có ý tốt. Tiên Cung Đan Đô là mộ lớn trong truyền thuyết. Cái mà La Lão Quai nhìn trúng, ngoài 8.000 trai tráng của núi Thường Thắng, còn có cái này. Cơ quan mở rồi, cơ quan mở rồi. Có hàng rồi, đúng là bạc thật.
Nhiều bạc quá. Trưởng quầy, vậy chúng ta... Tôi tự biết tính toán. Đến đâu dự tiệc? Đại soái, họ đến rồi. Anh trai tốt của tôi, cuối cùng anh cũng đến. La đại soái, đã lâu không gặp, mời. Trưởng quan, đây là ai vậy? Có mặt mũi quá. Đại gia đây chính là Trần Ngọc Lâu Trần gia, anh hùng tá lĩnh, thủ lĩnh núi Thường Thắng nổi tiếng khắp Hồ Nam. Người anh em quá khen. Hôm nay hẹn gặp, mời tôi từ hang thổ phỉ ra đây. Muốn bàn vụ lớn phải không? Trong lòng anh biết rõ như vậy, tôi đây cũng không giấu nữa. Anh cũng biết, thời buổi hiện giờ loạn lạc, đám người dưới trướng chúng ta thật sự quá khó khăn. Cũng may, ở chỗ lão thần tiền triều tìm được bản đồ này. Tôi định nhờ anh giúp, làm một vố lớn. Tình nghĩa anh em chúng ta. Quá rồi hôm nay các anh sau khi xong việc đến đây bàn việc quan trọng mà, chia đôi với nhau. Giờ bọn em lánh mặt nhé, mỗi người phân nửa. Nghe cũng không sao cả, chẳng phải vẹn cả đôi đường sao? Đi gọi ông chủ em đến đây, mau lên đi đi. Tiên cung đan đô, nơi luyện đan dược của các đời vua chúa. Vàng bạc vô số đồ cổ chất đống. Anh giao cho tôi dễ dàng như vậy, tôi đây có hơi lo sợ. Chúng ta là anh em cơ mà. Núi Thường Thắng anh có nhiều hảo hán. Dưới trướng tôi cũng có mấy ngàn tên nhảy phát súng. Có câu gì ấy nhỉ? Mắng mỏ thì được miễn phí, kẻ khốn có súng chính là luật. Nhiều súng như vậy ở trong tay chúng ta còn phải sợ à? Anh à, anh chờ đã. Đừng hét. Không đóng tiền bảo kê cho ông đến đây cũng không miễn phí. Ăn đạn là đáng đời còn gì. La đại soái bắn hay quá. Chuyến đi này nhân lực không cần nhiều, chỉ cần giỏi. 3 ngày sau anh và tôi đếm đủ số người đi dò La trước. Anh đã biết mộ huyệt ở đâu rồi à? Ngửi mùi giấy là biết đây là mộ nhà Nguyên. Nguyên giống âm tròn, ý nghĩa sâu xa. Mộ tròn dễ giấu, nhưng cũng khó thoát được phạm vi bầu trời. Trần Mỗ tuy trí nhớ kém, nhưng các mánh khóe mà mộ của các triều đại hay dùng tôi vẫn biết sơ sơ. Đây là bản đồ của núi Lão Hùng ở Trấn Châu. Tiên cung đó ẩn mình trên đỉnh, hình chai trong dãy núi. Cao, anh thật thông minh, chuyên nghiệp. Nào, anh em chúng ta chúc mừng đi. Xin lỗi La đại soái, hôm nay Trần Mỗ không được khỏe. Ly rượu này chờ sau khi đào mộ xong mới chúc mừng. Không gặp không về.
Khi nãy các em đã nghe thấy gì? Không có, không nghe thấy gì cả. Đáng tiếc ông đây không tin. Đừng giết tôi. Trần Ngọc Lâu. Chú ơi, chú dạy cháu tiếng chim hót được không? Gà gô gáy không phải trò hay ho gì. Mau về nhà đi. Tại sao? Bởi vì sắp trở trời rồi. Bùn này sao dính vậy? Đại soái, hình như là phân mèo. Tôi thấy cậu chán sống đây mà. Đại soái bớt giận. Chúng ta không có nhiều người. Cậu không mau đi xem đi. Hai kẻ ăn hại. Anh à, khi nào chúng ta lên núi? Trong núi sâu có chướng khí gặp nước sẽ sinh độc. Vì vậy tối nay không vội, tìm một nơi tránh gió trước. Ngày mai chờ người dẫn đường mà tôi tìm đến gặp mặt chúng ta, thẳng lên núi khảo sát cũng chưa muộn. Khởi bẩm đại soái, nơi này hình như là nghĩa trang. Trước khi lên núi, tôi đã thăm dò kỹ lưỡng chu vi 10 dặm nơi này. Trước kia nơi này là miếu thờ Phù Má Bạch, sau đó đổi thành nghĩa trang. Chuyên nghiệp, vẫn là anh tỉ mỉ. Mời. Mời. Người chết. Đại soái, ở đây có người chết. Người chết mà sợ cái gì? Ngày nào chúng ta cũng giết mà. Đại soái đừng sợ. Đây có lẽ là chuột nhị cô trông coi nghĩa trang. Cái xác này ngâm bằng muối và thủy ngân. Tập tục địa phương mục đích là tạo thành xác khô để chôn. Chúng ta đừng làm phiền nó. Trông coi nghĩa trang à? Nhìn giống chuột thật. Nếu không sao lại gọi chuột nhị cô chứ? Nghe người dưới núi nói, người trông coi nghĩa trang vốn là một lão già xấu xí không có vợ. Có một ngày ông ấy nấu đậu phụ máu trong nghĩa trang. Giữa chừng đau bụng đi nhà xí, ai ngờ lúc quay về lại phát hiện một cô gái ngồi bên cạnh đồi ăn đậu phụ máu của ông ấy. Ông lão trong lúc tức giận cầm đao đuổi theo. Thế ông ấy đuổi kịp không? Sau khi ông lão đuổi kịp, cầm đao lên chém, ai ngờ từ trên người cô gái đó chém xuống nửa cái đuôi. Hóa ra cô gái này là yêu tinh chuột trong núi Hóa Thành.
Cô gái xin ông lão, đạo hạnh của ta đã bị ông phế, bây giờ đứt đuôi càng khó mà tu hành. Nếu ông không chê, ta nguyện hầu hạ bên cạnh. Thế là ông lão đã cưới cô ấy. Sau đó ông lão chết, để lại một mình cô ấy canh giữ nơi này. Đặc sắc, câu chuyện này thú vị đấy. Nhưng hạng đàn bà này ông đây không cần. Người trên núi chưa trải sự đời, chắc là thấy cô gái này xấu xí. Người bên ngoài liền thổi phồng lên thôi. Đúng rồi, mấy hôm nay anh có nghiên cứu bản đồ đó hay không? Tiên cung Đan Đô đó có lai lịch gì? Tiên cung Đan Đô là cung điện bí mật trong truyền thuyết. Địa hình chấn châu tốt, màu mỡ phì nhiêu. Nơi này từ xưa đến nay chính là địa điểm luyện đan của các đời vua chúa. Mãi cho đến nhà Nguyên thống trị mới thôi. Mông Cổ chiếm lãnh thổ ta, Quỷ Long Mạch ta, cũng xem đây là nơi chôn cất của dòng dõi quý tộc. Chắc là hy vọng nhờ phong thủy nơi này sau khi chết được mọc cánh thành tiên. Vậy có bao nhiêu vàng bạc chứ? Núi vàng núi bạc chắc cũng có. Có lời đồn trong tiên cung Đan Đô này còn có linh đơn diệu dược trong truyền thuyết. Uống một viên vào có thể trường sinh. Chỉ là đỉnh núi hình chai mà trong bản đồ vẽ chung quanh chưa ai thấy qua. E là phải tốn công sức đi tìm rồi. Cố gắng tìm đi. Trời mau sáng đi. Ông đây phải vào núi tìm báu vật, cũng đỡ hơn ở nơi chết chóc này chịu khổ sở. Con chuột đó đi đâu rồi? Hả? Biến mất rồi. Quan gia đen đuổi, khắc tinh đến rồi. Cứu tôi. Khi nãy sao lại mơ thấy giấc mơ kỳ lạ này? Sao thế trưởng quầy? Trên trần có sát khí. Chuyện gì vậy? Đây là tranh của má Bạch cơ mà. Sao lại ở đây? Đây vốn là miếu của má Bạch. Anh mơ ngủ à? Một bức tranh nát sợ cái gì? Kỳ lạ, để nào nhìn nhầm sao? Bản đồ, nhìn xem. Giết nó. Một mình Trần trưởng quầy đuổi theo được không? Trưởng quầy nhà ta từ nhỏ đã học khinh công, công phu đạp đèo vượt nước tuyệt đỉnh, không cần mọi người lo lắng. Súc sinh này hình như đã phát hiện thứ gì đó cực kỳ ghê gớm. Nơi núi non hẻo lánh này, nó sợ cái gì chứ? Chết tiệt, đó là thứ gì đang tác quái? Không được, mặc kệ đằng sau bia mộ là yêu quái gì, mình cũng phải lấy lại bản đồ. Nếu không được, bản đồ bị gió thổi xuống sông, khác nào là mất quy danh của tá lĩnh lực sĩ.
Ngươi là thứ gì? Lẽ nào má Bạch Hiển Linh? Trời đất có chính khí, muôn hình vạn trạng. Ở dưới là sông núi, ở trên là sao trời. Người đời gọi hạo nhiên, tràn ngập cả đất trời. Khi đất nước thanh bình, chính khí ca, triều đình đầy tươi sáng. Khi đất nước nguy nan, người người lưu sử xanh. Hai vị cao nhân, tuy tôi mặc đồ người Hán, nhưng lại là người Mông. Anh Trần vẫn khỏe chứ? Tôi nhớ Trần đại trưởng quầy là người Hán. Sao lúc nãy lại đổi lai lịch, nói mình là người Mông vậy? Lẽ nào muốn trêu ghẹo tôi sao? Tên đạo sĩ giả này thật không nghĩa khí. Đến đây từ sớm, tại sao không đến gặp, lại trốn ở đây nhìn tôi mất mặt? Sư ca, hai người quen nhau à? Đây là Trần trưởng quầy, là người quen cũ lúc anh leo hố đạo mộ mấy năm trước. Con cáo này ghê gớm thật, chỉ sợ trở thành yêu tinh. Anh Trần, anh có biết đây là nơi nào không? Nơi này xưa kia luyện đan, dưới đất toàn mùi thuốc. Con hồ ly đó vẫn chưa đắc đạo, chỉ là mượn mùi thuốc chướng khí ở đây, thi triển một số thuật viên quan mà thôi. Anh trưởng quầy, anh xem, con hồ ly lâu năm này sẽ tiểu tiện khắp địa bàn nó. Nước tiểu hồ ly bị mùi thuốc sọc hông khô, sẽ mọc ra cây nấm gây ảo giác. Cái này chính là mánh khóe của hồ ly. Chắc tại tôi không gặp may, suýt nữa mắc bẫy của súc sinh này. À đúng rồi, người anh em, tại sao cậu đến đây? Tôi cũng là đi ngang qua. Ấy, chờ đã. Chuyên nghiệp, cừ lắm. Anh trai tốt của tôi chỉ đi một chuyến, chẳng những manh mối về bản đồ, còn tiêu diệt yêu quái, còn tiện đường tìm thấy núi hình trai. Chuyên nghiệp quá, hổ thẹn. Trưởng quầy, Ban Sơn đạo nhân đó đến đây làm gì? Lẽ nào cũng vì kho báu núi chai? Đám đạo sĩ giả này không hứng thú với vàng bạc, lùng tung hang mộ trên đời chỉ để tìm được đan đỉnh bí dược. Lần này em là tình cờ gặp được. Trưởng quầy không cần lo lắng, chúng ta chỉ nhất thời sơ sót. Nếu thực sự ra tay, hắn chưa chắc là đối thủ của chúng ta. Tôi không tức giận vì chuyện này. Quyết mạch Ban Sơn, công phu quả thật lợi hại. Nếu có cậu ta tham gia, lo gì đại sự không thành. Vì tại sao anh ta không gia nhập? Chắc là họ tự cao tự đại, không muốn đi chung với thổ phỉ chúng ta. Anh đã nhận tiền dẫn đường của chúng tôi mà, sao còn chưa dẫn đường? Hảo hán tha mạng. Núi này tà lắm, không đi được đâu. Sơn trại chúng tôi nhiều đời truyền nhau, nói trên núi này có động không đấy. 100 năm trước, lúc động đất lại xuất hiện mấy cái lỗ, vàng bạc châu báu trong đó cứ lộ ra ngoài. Sơn trại chúng tôi có một số người muốn phát tài. Kết quả sau khi đi vào, không ai ra được. Nó trong đó chôn một thi vương, ăn thịt người, uống máu người, ăn não người. Anh là người tốt, các anh đều là người làm ăn giữ bổn phận. Ai giữ bổn phận hả? Nào, tôi giống giữ bổn phận à? Ông đây sẽ bắn anh.
Đừng nổ súng, đừng nổ súng. Tôi dẫn đường, tôi dẫn đường. Đại soái đừng kích động, tôi dẫn đường. Còn nhiều lời, ông giết cả nhà anh. Ức hiếp người quá đáng. Đi trước dẫn đường cho ông. Đứng lên. Không thể đi tiếp nữa. Nổi xương rồi. Anh xem, Thiên Vương ở đó, sắp xuất hiện rồi. Vâng. Đứng lên, mau lên. Đi, mau lên. Đi nhanh lên. Mau lên, mau lên. Đại soái, đây này không phải chỗ ở của thần tiên chứ. Cho dù có thần tiên ở, ông cũng phải cướp. Anh à, tiếp theo chúng ta. Đại soái khoan nóng vội. Chưởng quầy nhà tôi đã bắt đầu chuẩn bị rồi. Trần chưởng quầy sao còn ngồi thiền vậy? Anh biết gì chứ? Đó gọi là luyện khí. Anh xem, còn nhã khí kia kìa. Chắc là lát nữa có thể cưỡi kiếm bay lên rồi. Nói bậy gì vậy? Hay anh không biết bản lĩnh của anh ta à? Không biết. Bản lĩnh gì sở dĩ anh ta có thể ngồi lên chiếc ghế thủ lĩnh tá lĩnh lực sĩ? Trước tiên là vì đôi mắt của anh ta. Người ta là dòng dõi đạo Mộ. Năm xưa cha mẹ anh ta vì trốn kẻ thù, trốn trong một ngôi cổ mộ. Ngôi mộ này âm khí cực nặng. Còn anh ta đúng lúc sinh ra trong ngôi mộ này, chịu ảnh hưởng của âm khí. Có một đôi mắt đêm, có thể nhận diện màu sắc trong tối. Anh à, xong chưa? Ngoài thị lực, thính lực anh ta cũng đáng gờm. Nghe nói khắp thiên hạ chỉ có anh ta sử dụng được bí quyết độc môn của phái tá lĩnh, thuật nghe gió nghe sấm. Dưới thung lũng có một hang rỗng to như tòa thành. Lần này phát tài rồi. Chuyên nghiệp. Không được, sẽ chết người đó. Tôi chết cũng không xuống. Tôi chết cũng không xuống. Trói lại cho tôi, mau lên. Nào, dứt xuống. Thả tôi ra, tôi không xuống. Mùi gì hôi vậy? Chạy mau. Chưởng quầy, chuyện gì vậy? Hào quang trong núi sâu không phải hào quang của kho báu trong mộ, mà là khí độc mà trùng độc sống dưới đáy vực nhả ra. Tôi không biết là trùng độc nào cư ngụ, nhưng chắc cũng là con vật độc hại, bị yêu khí nơi này nuôi dưỡng trăm năm. Khi mặt trời lặn, độc khí sẽ từ dưới đất bốc lên. Chỉ chậm chút nữa, chúng ta đã chết ở đó rồi. Cũng may ông đây chạy nhanh. Anh à, làm sao đây? Độc khí tuy mạnh nhưng không phải vô phương. Bây giờ đã biết được kho báu ở đâu. Thời cơ đã đến. Gửi thư đi. Chỉ chờ con này của anh thôi. Gọi người. Chưởng quầy có lệnh, tất cả mọi người tập hợp. Phát tín hiệu. Đại soái có lệnh, phát tín hiệu. Tập hợp. Mau lên, đi thôi. Sư ca. Phải bắt đầu rồi.
Các anh em, sắp xuất phát rồi. Tiếp theo cho mời hai vị trưởng quan. Căn dặn. Vương Dương Dư Lạc Thể đương thời, văn chương khinh bạc cười không ngơi. Những người phải thân bại danh liệt, còn mãi giang hà muôn thuở trôi. Hay lắm. Chào các anh em. Chào. Bang phái Tám Đỉnh sau khi trực thuộc nghĩa quân Xích Mi Đông Hán, tập hợp phe phái, tụ hợp rừng xanh, noi theo di huấn của tổ sư gia, loại trừ bất nghĩa, thay trời hành đạo. Lần này chúng ta đến đây là để làm việc, không được lười biếng. Dân, bây giờ thời thế rối ren, thiên hạ đại loạn. Tôi nghe nói người nghèo bán con để đổi thức ăn, quý tộc ăn sung mặc sướng sống xa hoa, dân bút thối nát, người dân chịu khổ, xong việc thưởng các cậu hút thuốc. Nói hay lắm. Trong lúc dân chúng khốn đốn, tôi gặp được một ngôi cổ mộ trên núi, trong đó có chứa vô số châu báu. Các anh em, các vị hảo hán, hiện giờ lành đã đến. Mọi người theo tôi xuống mộ, lấy hết kho báu trong mộ, tác thành đại nghiệp, cứu giúp xã hội, không phụ tấm lòng nhiệt quyết, hào khí nam nhi. Làm việc. Anh à, mỹ nhân đẹp như vậy lại làm công việc nặng nhọc, đáng tiếc quá. Con bé này là người mệnh khổ, gia đình truyền lại thuật pháp Nguyệt Lượng Môn thất truyền, nhưng xui xẻo bị một kẻ quyền quý địa phương để ý, để ép chết cha cô ấy. Con bé này tính cứng rắn, trong lúc tức giận giết chết cả nhà quyền quý, sau đó mới rơi vào tay tên giặc, đã thề độc rằng cả đời này không gả. Sư ca, cô gái áo đỏ đó giống chị Mẫn quá. Ngôi sống. Được. Vôi sống đã loại bỏ khí độc. Có hảo hán nào muốn đi dò đường trước không? Tại hạ tán hoặc viên, tại hạ địa lý bản, sẵn sàng dò đường cho chuẩn quầy. Có lá gan, hai vị giành được hạng nhất. Giỏi quá. Bắn tên rồi. Dưới đó đã hết khí độc. Các anh em, theo tôi xuống dưới lấy kho báu. Đi lấy kho báu thôi, phát tài rồi. Đây là mùi gì vậy? Mùi gì thế chứ? Đại soái, nơi này âm u quá. Hay là anh gì mà anh? Cậu xem Trần trưởng quầy người ta đã xuống đây rồi. Tôi mà nhát vậy sao? Có đúng không? La đại soái gan dạ hơn người, nhưng phía trước vẫn chưa biết an toàn hay không.
La đại soái vẫn nên cẩn thận. Kẻ ngốc mới đi đầu tiên. Lên cho tôi. Đi mau. Dần. Ấy, đây là lồng chim của tái hoạt viên mà. Trưởng quầy, khi nãy ở kế bên tôi phát hiện đại lý bang bị đứt chân, không biết bị con gì giết. Báo với các anh em, mở mắt to lên. Anh à, đây có phải không? Qua đây hết. Đào thật sâu cho ông. Dân. Người xưa tin thờ đan thuật, coi trọng luyện đan ở hang sâu nhờ khí của mạch đất. Đây là tro bếp được lắp vào sâu. Đây chính là mùi tanh của nước ngải cứu và chu sa, hàng trăm năm không tan. Nếu anh đoán không sai, đây là sau khi người Nguyên chiếm đóng nơi này mới đưa vào. Đây là tiếng gì vậy? Các anh có nghe thấy hay không? Sao giống tiếng khóc vậy? Có khi nào là quan hồn trong mộ khóc không? Khóc gì chứ? Hồn ma nổi giận thì có, vẫn là giữ mạng quan trọng. Chạy thôi, chạy thôi. Ai nổi giận vậy? Hồn ma nổi giận à? Thế hai cậu không sợ ông nổi giận à? Hả? Nghe kỹ cho tôi. Ai còn nói nhảm nữa, ông sẽ biến các người thành hồn ma hết. Ngẩn ra đó làm gì? Đào đi. Mau lên. Dưa hấu? Nơi này sao lại chôn dưa hấu chứ? Đây không phải dưa hấu. Đây là đầu người. Đây không phải là đầu người, là dưa hấu. Chính là đầu người. Đây là gì vậy? Là lành hay dữ? Các anh em có điều không biết. Trên đời chỉ có bí đao, dưa hấu, bí ngô. Sao lại không có dưa bắc? Thật ra là có. Dưa bắc chỉ sinh ra ở vùng đất cằn cỗi dưới hang sâu, vì vậy còn gọi là dưa đầu người. Do oán hận của người chết tạo thành, do chôn lâu dưới đất nên ít người biết đến. Cái này chính là nó. Đáng sợ quá. Nghe nói người chết đi, hồn ma đều đi xuống dưới. Chẳng hạn như người treo cổ chết, đất ở dưới chân sẽ mọc một khúc thang, xác bị chặt đầu, dưới đất sẽ mọc loại dưa đầu người này. Đây đều là oán hận của con người hóa thành. Nếu anh đoán không sai, cứ mộ sắp được mở rồi. Đại soái, không khí không đúng lắm. Mọi người bị Trần Chưởng Quậy dọa cho sợ rồi. Nếu tiếp tục như vậy khó quản lắm. Xem ra bản soái cũng phải thể hiện bản lĩnh rồi.
Hay da. Mọi người nghe tôi nói. Các anh em, nghe tôi nói. Cái dưa đầu người nhỏ nhoi này không đáng để sợ. La lão quay tôi năm đó cũng là truyền nhân kim đàn, cũng được tổ sư gia truyền thụ tiên pháp. Vì vậy hàng yêu phục ma chỉ đơn giản như đánh rắm vậy. Tôi sẽ siêu độ cho dưa đầu người này. Mở to mắt chó của các cậu, nhìn cho kỹ đây. Cầu về cầu, đường về đường, chậm chạp thì về tiệm cầm đồ. Đông Hải Long Dương cũng không sợ, chỉ sợ quả phụ ở một mình. Đại soái, linh vậy sao? Quả phụ linh thế à? Chuyện gì vậy? Đây là gì vậy? Hóa ra tên Long Lá ngươi. Chuyện gì vậy? Không hay rồi, không hay cái gì. Chạy mau, chạy mau. Bắn nó, chạy mau. Chạy mau, chạy mau. Cứu tôi với. Cứu tôi. Cứu tôi. Cá cô Tiếu. Sợ chết khiếp. Chuyện gì vậy? Đạo sĩ giả này thật không nghĩa khí. Trước đó mời thì không đến, bây giờ lại xen vào đống rắc rối này. Tôi gạt anh một lần, tôi còn cứu anh một mạng đó. Chúng ta xem như quà nhau. Cậu rốt cuộc đang có ý định gì? Trên đời không có thuốc hối hận. Anh Trần, tôi giúp anh, nhưng anh đừng vô trương. Sau này đào mộ lấy hàng, tôi chỉ lấy một thứ, còn lại thuộc về anh. Câu này thật sao? Tổ tiên trên cao không dám nói bừa. Anh trai tốt của tôi. Anh trai tốt của tôi ơi, chuyện gì vậy? Cả đời tôi chưa từng gặp nhiều rết như vậy. Đan cung này dự khí quá mạnh, thu hút trùng động quanh đó trú ngụ. Chúng ta chết bao nhiêu anh em? Hơn 100 người. Anh à, còn cách khác không? Tôi có một cách có thể diệt được trùng độc, nhưng cần 3 ngày chuẩn bị. Người anh em này, đây là họ hàng xa của tôi, nhưng tại có bản lĩnh cao, nhìn có hơi quen mặt. Người bình thường mà thôi. À,
Đứa em này của tôi không giỏi ăn nói. À, em trai, khi nãy cậu nói có một kế có thể diệt trùng độc. Câu này thật không? Hãy những nơi rắn độc xuất hiện trong vòng 7 bước ắt có thuốc giải. Ý cô là kế diệt trùng độc ở trong núi này. Ý tôi nói nên xem ngọn núi này là rắn độc, cách rắn 7 bước phải đi 40 dặm. Em gái, cách này có ổn không? Trời ơi, yên tâm đi. Chúng tôi tung hoành giang hồ nhiều năm, đi khắp đại giang Nam Bắc, đào hang trộm mộ. Chính là nhờ đạo lý tương sinh tương khắc này. Đạo lý vạn vật tương sinh tương khắc, vạn vật đều là nhân quả. Chúng tôi đều trong vòng nhân quả. Âm dương tương sinh tương khắc, đây chính là một loại thuật. Thuật này tên gì? Thuật phân giáp bàn sơn. Đại soái, gà trên trấn bị chúng tôi mang đến đây hết rồi. Sao chúng ta không nghĩ ra chiêu này chứ? Sư ca, quả thật bị chúng ta đoán đúng rồi. Trên trấn quả thật có một con gà nộ tinh. Gà nộ tinh, đây là giống đan phượng trong trăm có một trong lời đồn. Đó là khắc tinh của trùng độc. Tương truyền gà nộ tinh gáy bách độ trùng bước. Nhóc con cậu còn có bản lĩnh giấu bảo bối à? Lần này ông nhất định sang bằng hang độc chết tiệt đó. Gà này không phải gà bình thường. Thân khoác áo lông gấm ngũ sắc, bay trên bầu trời vời vợi. Ngọc đế gọi là gà tử vân. Một ngày bay vào trong côn luân, trở thành gà báo thức nhân gian. Hôm nay rơi vào tay đệ tử, đặt tên gọi là gà Phượng Hoàng. Gà bay bách độc tan, gà gáy vang đất trời. Mời. Thời cơ đã đến, tiếp tục thăm mộ. Đa tạ. Không ngờ ông đây phát tài, lại phải nhờ vào gà. Em trai thật cao minh. Gà đực vừa gáy, đám trùng độc đó tự nhiên không dám ra đây tác quái. Vạn vật tương sinh tương khắc, kế hay. Các anh em, nổ tung cửa mộ này cho tôi. Dân. Phát tài rồi.
Lần này phát tài rồi. Hãy Đại soái nói gì vậy? Khiêng hết đi cho ông. Phát tài rồi, cái này của tôi. Của tôi phát tài rồi, phát tài rồi. Sư ca, sao đám người này hiểu biết hạn hẹp quá vậy? Đám chai lọ cũ nát này đáng bao nhiêu tiền chứ? Em nhìn đi. Đây chính là tham lam. Tham lam hại người. Đừng giành với tôi. Giành cái gì chứ? Cái này của tôi, đừng giành với tôi. Ôi trời ạ, chân đạp lên mây. Chúng ta đến thiên cung thật rồi sao? Cái này bao nhiêu năm rồi mà vẫn còn nóng. Ai cũng nói lò luyện đan của Thái Thượng Lão Quân ngàn năm không tốt. Tôi thấy chẳng qua là chiêu trò mà người xưa cố tình dựng lên thôi. Đúng vậy, quanh đây lan tỏa thoang thoảng mùi lưu huỳnh. Dưới lò đan này chắc là rỗng, dẫn thẳng đến mạch nước dưới đất. Dưới đất có suối nước nóng. Đây là hơi nước. Đó là gì vậy? Nào, nổ ra cho ông. Khoan, ở trong sườn núi nên hạn chế dùng thuốc nổ. Cậu làm gì vậy? Tôi viết chữ Pháp. Cái này đúc được bao nhiêu thỏi vàng đi chứ? Mở nó ra cho tôi. Tôi muốn xem trong đó có gì. Thịt ba chỉ. Không thể nào, nhìn giống đậu hũ vậy. Thịt ba chỉ. Thiếu hiểu biết. Thịt ba chỉ, đậu hũ cái gì? Đây là nấm thịt thái tuế. Nấm thịt thái tuế. Người anh em, cái gọi là nấm thịt thái tuế tôi đã gặp qua. Chẳng qua là một số vi khuẩn thịt bình thường, không có gì làm lạ. Sao lại mọc trong quan tài vàng này chứ? Lẽ nào đây là trò biệp mà các nhà luyện đan thời cổ đại tạo ra? Chưa chắc. Anh xem nấm thịt này phủ đầy tơ máu, ngàn năm qua vẫn còn phát triển. Tuyệt đối không phải vi khuẩn thịt bình thường. Rất có thể là giống quý thượng cổ. Lấy nó luyện đan có thể sẽ kéo dài tuổi thọ. Giá trị liên thành chỉ một miếng đáng giá 100 vàng. 100 vàng kéo dài tuổi thọ. Nghĩ gì vậy? Bao lấy đi. Dạ dân. Anh à, chỉ một chuyến này anh em chúng ta thăng quan phát tài cũng không còn là mơ. Đi tìm thử còn thứ gì đáng giá hơn không?
Tìm kỹ cho ông. Người anh em, anh vào mộ là để tìm nắm thịt này phải không? Nếu là như vậy, tôi nhất định dốc hết sức thực hiện lời hứa. Tôi cả đời rong ruổi các mộ tìm đan dược, nắm thịt nhỏ nhoi này tôi không để tâm. Tôi chỉ cảm thấy... Thế nào? À, không có gì. 700 lượng, 800 lượng, 900 lượng, 1.000 lượng, 1.100 lượng. À, tay. Tại hạ tái hoạt viên. Đầu của tái hoạt viên sao lại ở đây? Chạy mau. Trúng kế rồi. Đây là cái bẫy của người đời trước. Đi, đi. Chuyện gì vậy? Sư ca, đây là chuyện gì vậy? Đây chắc là thuật nuôi trùng cổ đăng đỉnh của người xưa. Con rết này từ nhỏ đã bị nhốt trong quan tài. Sinh trưởng nhà ăn chất thuốc của nắm thịt. Cái hang này xưa kia không có đâu. Chắc là sau khi lớn lên mới phá hang chui ra. Đây là hang ổ của nó mới là người canh giữ ngôi mộ. Hai người anh em đi trước chắc chắn là bị nó hại. Trưởng quầy đi mau. Tao giết chết mày. Người anh em, đi. Sư ca, đây.
quầy, chạy mau. Đi mau đi. Côn Luân Nô. Sư ca. Trưởng quầy. Trưởng quầy. Trưởng quầy. Buông tay đi. Anh và tôi không có giao tình gì, ai mà biết chứ. Có thể là tôi không muốn áy náy lần nữa. Cần tôi nói cảm ơn không? Có thể bình an sống sót chính là lời cảm ơn tốt nhất. Không ngờ ở nơi thế này còn có cái cây kỳ lạ như vậy. Cây này chắc là cây xác quế. Cây xác quế. Nơi đây từng là nơi giấu xác. Người xưa mê tín nghĩ cây quế có thể khóa hồn phách, thế là đã trồng cây quế có loại giống đặc biệt ở đây. Dựa vào chúng đó, dựa vào ánh sáng mờ ảo của dạ Minh Châu để phát triển. Mục đích là để chiêu gọi âm hồn, khiến chúng vĩnh viễn không siêu sinh, sợ cho chúng cơ hội báo thù. Ý của anh là nơi này có âm hồn tác quái. Ai? Trưởng quầy, chạy mau, con rết chết tiệt đó xuống đây rồi.
Sao lại là rượu mạnh? Sao thế? Ban Sơn đạo nhân các anh cũng cấm rượu à? Tôi sợ rượu không đủ, khó mà thỏa cơn nghiện. Cô nghĩ đi, lát nữa Trần Chuẩn quậy xuống, nếu anh ấy giành với tôi thì làm sao? Đây rốt cuộc là nơi nào? Cây quế chôn đan dược. Nơi này có lẽ là khu vực luyện đan thật sự của Tiên Cung Đan Đô. Anh đoán không sai. Đây quả thực là nơi luyện đan của Tiên Cung Đan Đô. Nơi này từ xưa đến nay đều luyện âm đan. Âm đan? Âm đan chính là đan dược luyện đốt bằng dầu của xác chết. Nghe nói công hiệu của nó gấp 4-5 lần đan dược bình thường, nhưng cũng có tác dụng phụ lớn. Luyện đốt bằng máu thịt của 100 người, 10 năm mới thành một viên. Đúng là kịch tính. Nếu hoàng đế năm đó biết được mình uống đan dược luyện từ người chết, không biết sẽ nghĩ thế nào. Nền chính trị khắc nghiệt như hổ dữ, họ vốn dĩ là thú dữ ăn thịt người, còn nghĩ gì được chứ? Năm đó, lúc triều đình đến, cư sĩ Phật giáo và đạo giáo đã xây dựng tượng Phật để trấn giữ oan hồn dưới cây quế. Ông ấy chính là người luyện đan cuối cùng. Khi quân Nguyên đến, ông ấy luôn ẩn náu ở đây, ăn xác để sống qua ngày. Đến khi thủ lĩnh quân Nguyên chôn cất xong tại đây, ông ấy mới ra ngoài. Ông ấy vốn còn một người anh em, nhưng đã trốn thoát được. Khi đó ông ấy đã bị bệnh nặng, nên không thể ra ngoài. Cũng tức là bản đồ kho báu này là người anh em của ông ấy mang ra ngoài. Đúng vậy. Còn có cái này. Bây giờ chúng ta đều bị mắc kẹt ở đây. Lấy âm đan và ngói lưu ly này có ích gì? Không ngờ dòng dõi Ban Sơn lại kết thúc vào đời của tôi. Dù sao cũng sắp chết rồi. Chá cô Tiêu, anh đừng bắt tôi làm ma chết ngu. Lần này anh theo tôi xuống mộ, mục đích là gì? Cái tôi muốn có khi nãy đã lấy được rồi. Ý anh là anh muốn tôi chính là muốn lấy mạng La Lão Quái. Ban Sơn đạo nhân tuân theo lời dặn tổ tiên, lập tung mộ lớn ngàn núi, chỉ mong tìm được thánh vật trong lời đồn Mục Trần Châu. Lúc đó tôi còn quá nhỏ, còn thiếu kinh nghiệm. Đó là năm thứ hai sau khi tôi chia tay anh, đắc tội với kẻ thù, người bị trọng thương, cứ nghĩ sẽ chết ở Trấn Châu. Cô gái đó tên Mẫn Tuyết Ly, là cô ấy đã cứu tôi, còn cho kẻ xa lạ như tôi đến nhà cô ấy lánh nạn. Nhưng thời buổi này, người tốt dường như đều không được đền đáp. Sao lại nói vậy? Năm đó cha cô ấy sức khỏe suy yếu, hai chân đã không thể đi lại. Tôi vì muốn đền đáp ơn cứu mạng của cô ấy, hạ quyết tâm giúp cô ấy tìm đan dược chữa trị, để cô ấy tỏ lòng hiếu thảo. Thoát chốc 3 năm, cuối cùng để tôi tìm được phương thuốc nối xương trong mộ huyệt nào đó ở Điền Nam. Nhưng mà số trời khó thoát, tôi đã đến muộn một bước. Tuyết Ly, Tuyết Ly. Có lẽ tôi đã đoán được cô gái này liên quan đến bản đồ này. Gia đình cô ấy chính là hậu nhân của người luyện đan năm đó trốn thoát được. Họ cũng là hậu nhân Kim Đàn, cũng chính là lão thần tiền triều mà các anh nói. Vì vậy sau khi anh biết La Lão Quái tìm đến tôi, đã âm thầm đi theo. La Lão Quái thuộc hạ vô số, nếu tôi liều chết tuy có thể thành công, nhưng tôi đang gánh vác sứ mệnh các đời của Ban Sơn đạo nhân. Vì vậy tôi không được coi thường mạng sống. Trong lúc bất đắc dĩ, tôi chỉ đành ra hạ sách này. Đáng tiếc tôi đã sai. Tôi vì muốn báo thù mà hại chết nhiều người như vậy,
Còn quái vật trong quan tài vàng tôi đã nhìn ra lâu rồi. Sở dĩ tôi không nói chính là muốn mượn đao giết người. Không ngờ lại hại chết Hoa Linh. Tôi có lỗi với em ấy. Chỉ là con rết đó vẫn còn ở ngoài cửa. Muốn trách chỉ trách trời xanh không có mắt. Bây giờ chúng ta bị mắc kẹt trong đây, chỉ có thể ngồi canh một tấm bản đồ trách nhìn không hiểu. Còn có ông anh đã chết 100 năm này. Ông anh này còn gọi là người Tây. Anh Trần, ý anh là hắn là người sắt mục. Quả nhiên không ngoài dự đoán. Di chuyển đan hà tử vi, nguyệt quế ngăn gió bụi. Ở nơi 9 tầng mây, tiên cung hiện trong kính. Anh Trần, cho tôi mượn tấm bản đồ đi. Có bí mật gì? Hóa ra bản đồ kho báu này có thể gấp lại để xem. Đây là kính vạn hoa mà người sắt mục đưa vào Trung Quốc. Hóa ra bản đồ có 2 cách dùng. Cách chấp ghép triều nguyên là thuộc tìm núi vào cửa, cách khác là để chỉ lối ra. Rất có thể. Nếu như vậy, thay vì ở đây chờ chết, chỉ bằng mạnh dạn cược một ván. Có lẽ thuật pháp Nguyệt Lượng môn nhà tôi có thể giúp chúng ta. Chính là đây. Đi mau, mau lên. Đây có lẽ chính là mộ huyệt của quý tộc nhà Nguyên năm đó. Nào. Quái thật. Tôi đã đạo mộ nhiều năm, cũng chưa thấy qua mộ nào kỳ lạ như vậy. Không quan tài không hòm. Rốt cuộc tại sao chứ? Các anh xem, hòn đá này
lơ lửng giữa không trung. Hòn đá này không phải lơ lửng. Thứ đang lơ lửng có lẽ là chúng ta. Trên đời lại có cảnh tượng kỳ lạ thế này, thật sự chưa từng thấy qua. Ngày dần hợi, hướng Tây Bắc, trời giáng thiên tinh, chứa thần lực, bay lên trời. Người có nó, tạo tiên cảnh, mọc cánh thành tiên. Tôi hiểu rồi. Hòn đá này là mảnh vụn của ngôi sao trên trời, có thể làm nhẹ cơ thể. Nó có thể đảo ngược và thay đổi trọng lực trong khoa học Tây Dương. Cổ quan tài đó bị mở ra rồi, chắc là do người sắt 100 năm trước thoát ra ngoài gây ra. Đây chính là bí mật thật sự của tiên cung. Còn tiếp nữa, chôn xương ở đây, 100 năm sau cơ thể sẽ kết thành tiên đan. Lúc đó có thể lên tiên cảnh thật sự. Cũng tức là trong cái xác đó có nội đan. Năm đó người sắt mục vì muốn phá vỡ nội đan mới kéo xác từ quan tài ra ngoài. Rất có thể cơ hội lần này để lỡ sẽ hối hận cả đời. Đi. Đó giờ chỉ biết bò kết sỏi mật, chó sinh chó con trai ấp ngọc. Nhưng không biết cơ thể người cũng có thể kết thành nội đan. Đúng là hiếm gặp, ngàn năm hiếm gặp một lần. Ở yên đó, cử động sẽ chết. Thật sự phải cảm ơn Ban Sơn đạo nhân và tá lĩnh lực sĩ các người. Nếu không có các người, sao tôi tìm được đến đây chứ? Anh biết chỗ này từ trước rồi ư? Tất nhiên. Bản đồ trong tay các người là của sư phụ tôi. Năm đó tôi phản bội sư môn, chính là vì ông ấy không cho tôi tấm bản đồ này. Tôi tất nhiên phải nghĩ cách tập hợp binh lực mới quay về cướp rồi. Tôi nhận ra cô bởi vì tôi luôn giám sát họ. 3 năm trước cô từng được sư muội tôi cứu phải không? Quá ra trước giờ anh luôn giả ngốc. La tử doanh tôi nếu không giả ngốc, sao có thể ép các người đến đây? Các người có biết tôi phải trả cái giá đắt thế nào không? Nhưng không sao cả. Viên nội đan đó có thể khiến tôi sống mãi mãi. Đến lúc đó thứ tôi mất đi sẽ có lại được tất cả. Chỉ là có lỗi với sư muội tôi mà thôi. Cô không biết lúc tôi giết em ấy,
Em ấy cứ khóc mãi, khóc mãi, khóc đến trái tim tôi phấn khích biết bao. Anh đáng chết. Người anh em. Đây là chuyện thế nào? Thứ trong cơ thể đó không phải tiên đan gì cả, mà là yêu đan bị sát yêu tinh lây nhiễm, có thể hút hết sinh khí của con người. Lại là súc sinh đó. Vậy chúng ta phải làm sao? Mọi yêu ma trên đời đều không nên ở lại thế gian, đừng hòng sống sót.
Không ngờ lối vào ngôi mộ lại ở đây. Đơn giản thật. Chuyện trên đời là như vậy. Con người thường hay nghĩ chuyện đơn giản thành phức tạp. Hai người đừng ở đây cảm thán nữa. Nhìn có vẻ núi này sắp sụp rồi. Đi mau lên. Đi. Có những câu chuyện vốn không nên có hồi kết.